Mình là Đinh Chí Trung, dự án 100 câu chuyện trẻ em Việt Nam là cơ đồ của mình. 100 câu chuyện trẻ em Việt Nam là một dự án ảnh mà trong đó nó kể về những câu chuyện đặc biệt của trẻ em Việt Nam trên khắp đất nước. Cứ mỗi bộ ảnh là một câu chuyện có thật và kèm theo đó là những cái suy tư và ước mơ của các bé. Từ năm 2018 đến nay thì mình đã thực hiện 20 chuyến đi đến 11 tỉnh thành và hiện tại thì mình đã có 15 câu chuyện về trẻ em Việt Nam. Lần này đi An Giang thì quyết định đầu tiên của mình là sẽ đến với Chi Tôn. Mình đi tìm ngày đầu thì không có một cái thông tin gì, không có một cái tín hiệu gì hết. Chạy thẳng đây ra tới 7 cây số à. Nhưng mà đến ngày thứ hai thì mình hỏi về cái nơi mà người ta làm đường thốt nốt. Thì cũng đi cái chỗ này cũng hơi sâu á, đi sâu vào trong rừng á, trên đồi. Thì chỗ này có rất là nhiều thốt nốt. Sáng đó thì gặp một cái gia đình, một bé trai. Thường là ăn sống à? Ăn sống nha. Ăn thử cái chút. Nè, ăn cho quen đi. Nè. Cảm ơn cô. Lột vỏ ra. Con tên gì? Con tên gì? Tên Râm hả? Chào Phi Râm. À, Chào Phi Râm. Dạ. Chào Phi Râm. Chào Phi Râm. Chào Phi Râm. Họ đi hái thốt nốt để bán. Thì những cái thốt nốt này không phải là của gia đình họ mà họ phải thuê. Trong gia đình này thì có một cái cậu bé mới 14 tuổi, học lớp 8. Thì mùa này là vào hè rồi nên là cậu bé bắt đầu đi theo ba mẹ để phụ đi hái thốt nốt. Đối với cái nhân vật này thì mình thấy cũng khá thú vị. Nhưng mà có một cái điều là cái đứa bé nó khá là lớn, nó khá là trưởng thành rồi. Nên là chụp vào một cái dự án về trẻ em thì không còn thích hợp nữa. Mình đã không có chọn cậu bé là cái nhân vật trong cái chuyến đi An Giang lần này. Sau khi mà chụp gia đình của cái cậu bé mà hái thốt nốt đó xong á, thì mới chở ba của cậu bé về nhà. Thì về gần đấy được hơn nửa đường rồi mới sực nhớ là mình đã quên cái ống kính ở ngoài đồng. Nên là đành phải quay ngược lại lấy. Mình lại quay lại cái nhà kế bên á, có hai cái nhà. Có nhà đó là con bé nó mới 9 tuổi nó biết nấu luôn á. Rồi nó đi bắt ếch nữa. Thì mình mới lại mình hỏi thăm. Thì gia đình này thì sống trên cái ngọn đồi thốt nốt đó, họ làm công việc là lấy mật thốt nốt và nấu đường. Có hai cô bé gái, còn bé lớn á, tên là Sóc Ni, 9 tuổi. Bé nhỏ thì tên là Sina, mới 2 tuổi thôi. Với trong nhà này còn có hai cô bé, còn có một con chó tên Khem nữa. Con chó tên gì? Gần đó thì cũng có một cái gia đình nữa. Thì tụi nhỏ thì hay chơi với nhau. Nhà đối diện thì có 3 đứa nhỏ, 2 đứa sinh đôi, một đứa tên là Thi, một đứa tên Tha, với con bé chị nữa tên là Khum. Đứng sát vô, xịt vô. Rồi, ôm vô, ôm em vô. Rồi mất, đưa mặt màu bé thấm. Em nhìn mắt vì
mắt mơ màng. Tên của người Khmer rất là đặc biệt, mình nghe cũng khó phát âm nữa. Tụi nhỏ đều nói được tiếng Kinh nhưng mà không có được rành lắm. Gia đình của cô bé Sóc Ni á, thì là họ nấu thốt nốt. Cô bé này mới 9 tuổi nhưng mà đã biết phụ gia đình làm khá nhiều việc rồi. Biết nấu đường, biết trông em, biết đi bắt ếch nhái để giúp gia đình có thêm bữa ăn nữa. Bởi vì cái cuộc sống thiếu thốn như vậy thì chắc chắn là cái tuổi thơ của tụi nhỏ thì nó sẽ thiệt thòi hơn so với những cái đứa trẻ thành thị. Nhưng mà bù lại mình thấy là tuổi thơ đó lại là một cái tuổi thơ nhiều màu sắc. Để ngồi với chú nè. Ngoài việc mà mình chọn và chỉnh sửa hình ra á, thì mình còn phải dành nguyên một buổi hoặc cả ngày để mình viết về cái nội dung cho bộ hình đó. Có những tấm hình mà nó không thể hiện hết được cái câu chuyện qua cái tấm hình ảnh không. Nên là lần đầu tiên tiếp xúc thì bé nó vẫn chưa có mở lòng với mình. Nên là mặc dù mình đã chụp được hình nhưng mà cái câu chuyện về bé mình vẫn chưa có thu nhặt được nhiều. Vì vậy mà mình quyết định quay lại lần thứ hai. Lần này quay trở lại thì mình quyết định là ở lại ngủ lại nhà cô bé Sóc Ni đó luôn. Cái khung cảnh lúc đó nó rất là yên tĩnh, xung quanh chỉ là một màu đen thôi. Thì do là ở xa quá nên là khu vực này không có nước ngọt lẫn không có điện luôn. Nên là cảnh sinh hoạt buổi tối á, là chỉ có 2 cái đèn pin của gia đình thôi. Thì lúc đó cái hình ảnh lúc đó qua cái ngọn đèn yếu ớt á, nó len qua những cái chõng tre nè, qua những vách nứa, tạo nên một cái hình ảnh rất là đẹp. Con cò bé bé là đầu cánh tre, khi học hỏi mẹ biết đi đường nào, đi đi em hỏi, đi em chào, đừng em chung chim là có im không nào. Chữa tay. Nghề làm đường thì một năm chỉ làm được khoảng 6 đến 7 tháng thôi. Vào mùa mưa thì cái việc leo trèo thốt nốt nó rất là khó khăn. Hai nữa là nước mưa nó vào trong những cái bình mà để thu đường á, thì họ sẽ không có thu được thốt nốt nữa. Có những ngày mà gia đình họ không kiếm được đồng nào hết. Tấm này là tấm mà mình thích nhất. Nhìn xa xa, nếu mà nhìn kỹ sẽ thấy là có ba mẹ với lại em của bé Ni đi phía trước. Rồi cô bé thì chạy xe đạp ở phía sau. Cũng là một cái cánh đồng này nhưng mà lần trước mình đi thì nó chỉ là một cái bãi cỏ cháy thôi. Còn bây giờ khi mà mình quay lại thì cái cánh đồng này nó thay bằng những cái lớp mạ xanh non. Và bé Ni thì bây giờ nó thay bằng một cái bộ đồng phục đi học. Cái bộ đồ đồng phục của bé làm cho mình thấy là cái cuộc sống của bé nó không chỉ gói gọn trong một cái lều ở dưới chân núi Thốt Nốt nữa. Bên ngoài đó thì bé nó còn đến trường, còn tiếp xúc với mọi người và nó vẫn còn có tương lai nhiều hơn nữa.